Con trai lớn đón Lasima từ nhà mẹ về. Anh nói với cô, từ nay mình sẽ không đi nữa. Anh đã nói rõ với ông bố chồng rồi. Anh chỉ lo chi tiêu, đồ đạc sinh hoạt trong nhà. Còn chuyện chăm ông bố chồng thì để Soja lo. Bảo Lasima đừng bận tâm nữa. Anh quyết tâm đối đầu Soja đến cùng. Cũng dặn Lasima đừng sợ cô ta. Nếu Soja lại gây chuyện thì cứ lên tiếng bảo vệ mình. Trước mắt họ vẫn tạm ở trong kho. Anh sẽ mang những thứ cần dùng vào kho. Nếu không có việc gì, anh không muốn Lasima lên nhà lớn. Để tránh va chạm với Soja. Đến trước cửa kho, con trai lớn lại nói, Soja nhân lúc họ không ở nhà, đem hết chăn của họ đi giặt. Anh đang đòi lại chăn. Nếu Soja không trả, anh sẽ lấy chăn của cô ta dùng tạm. Lasima nói với anh, cô vẫn còn vài thứ để bên nhà lớn, muốn vào lấy ra. Con trai lớn đồng ý. Anh sợ Lasima vào phòng khách bị làm khó, nên đi cùng cô. Vừa tới phòng khách, Soja thấy Lasima, liền hỏi sao cô lại quay về. Cô nên ở nhà mẹ luôn đi. Lasima không đáp, liền đi thẳng qua. Con trai lớn hỏi Soja, cô cũng có nhà mẹ, sao cô không về đó ở? Soja nói, sao cô phải về nhà mẹ? Cô lấy con trai lớn thì phải ở đây. Con trai lớn nói, người nên về nhà mẹ chính là Soja. Đưa cặp song sinh về ở vài hôm, để nếm thử cuộc sống ở lều ngoài thảo nguyên, chứ đừng suốt ngày gây chuyện trong nhà. Soja nói, ở lều có gì hay đâu, vừa lạnh vừa thiếu thốn, chỉ có người ngốc mới hay về nhà mẹ. Lasima nghe vậy, liền nói với Soja, tôi về nhà mẹ là để thăm cha mẹ, đâu như cô, chẳng biết hiếu thảo, chỉ suốt ngày tính toán người khác. Con trai lớn bảo Lasima đừng để ý Soja, cô ta chẳng hiểu gì đâu. Soja nói, cô không tính toán ai cả, cô chỉ muốn lấy lại thứ thuộc về mình, không thì lấy con trai lớn làm gì, vì anh ấy giống củ khoai à. Cô ta còn nói, chẳng hiểu Lasima ở với anh vì điều gì, anh ấy chẳng cho cô được gì, cô còn ở cạnh làm gì. Lasima nói, người nông cạn như Soja, thật không nên lập gia đình. Cô ta đâu hiểu, hôn nhân có ý nghĩa gì, chỉ biết đòi hỏi trong nhà, để thỏa mãn bản thân. Cả đời Soja sẽ không bao giờ hiểu được tình nghĩa vợ chồng là gì. Soja nói, Lasima đang ghen tị, vì cô ta giỏi hơn. Ông bố chồng và bà mẹ chồng về nhà. Ông bố chồng vừa thấy Soja đã hỏi trời tối rồi, cô ta nấu cơm chưa? Soja nói, ông về đúng lúc, con trai lớn đã đón Lasima về rồi, bảo ông đi tìm Lasima nấu cơm, còn cô ta chỉ chăm cặp song sinh thôi, việc khác cô ta không lo. Ông bố chồng nói, trước đó Soja chẳng hứa đàng hoàng sao lại đổi ý nữa? Soja nói, ông cũng từng hứa sẽ đuổi họ đi, giờ họ lại quay về, nên cô ta đổi ý. Nếu ông muốn cô ta chăm ông, thì đi đuổi họ đi. Ông bố chồng nói, không phải ông không muốn đuổi, mà họ đi rồi, thì trong nhà không có gì ăn, bảo Soja đừng làm ầm lên nữa, dù sao cũng đã cho họ ở kho rồi. Soja không chịu, cô ta hét vào phòng khách, bảo con trai lớn và Lasima ra đây. Ông bố chồng gọi con trai lớn bước ra, anh nói với Soja, những gì cô vừa nói, tôi nghe hết rồi, dù sao chúng tôi cũng không đi, cô tự tính đi. Ông bố chồng bảo ai cũng thôi đi, trời tối rồi mau đi nấu cơm. Con trai lớn nói, chăm ông bố chồng là việc của Soja, còn anh chỉ lo đồ dùng sinh hoạt. Ông bố chồng nói, ông biết anh chỉ lo vật dụng, nhưng ai cũng phải ăn mà, mau đi nấu cơm đi, có gì ăn xong rồi nói tiếp. Lasima nói với ông bố chồng, chăn ngủ của cô không còn nữa, nhờ ông đưa lại chăn cho cô, có chăn rồi hãy nói chuyện tiếp. Soja bắt đầu gây khó dễ, không cho họ hỏi ông bố chồng về chăn, cũng không cho ông đưa chăn, không muốn ở kho thì đi, không ai ép họ ở lại. Ông bố chồng bảo con trai lớn về kho trước, chuyện chăn để tính sau. Con trai lớn kéo ông bố chồng ra kho, xem, Soja đã lấy sạch đồ trong kho đi rồi. Soja tát con trai lớn một cái, nói đồ vốn là của cô ta lấy đi là bình thường. Con trai lớn nói, trong nhà không có thứ gì là của cô, toàn là tôi mua. Lasima cũng nói, đồ ăn đồ dùng đều do con trai lớn mua, sao lại thành của cô hết rồi? Ông bố chồng tức quá, không muốn quản nữa. Ông quay về phòng khách, con trai lớn vẫn hỏi ông về chăn. Ông bảo anh đừng bám lấy ông nữa, không có chăn thì tự đi mua. Con trai lớn và Lasima quay sang hỏi Soja, bảo cô ta đem chăn giấu đi ra đây. Con trai lớn lại hỏi ông bố chồng về chăn. Soja chạy tới gây chuyện với anh. Lasima thấy vậy, liền đẩy cô ta ra xa, để cô ta bớt làm tới. Con trai lớn và Lasima tiếp tục yêu cầu Soja đưa chăn. Ông bố chồng thấy Soja bị làm khó, liền xót ruột. Ông đuổi con trai lớn và Lasima về kho, bảo họ đừng lại gần phòng khách nữa. Con trai lớn hỏi ông, không có chăn thì ngủ sao đây? Ông bố chồng nói, chuyện đó ông không lo, rồi quay đi luôn. Con trai lớn định đi theo nói tiếp, Soja lại ra ngăn cản. Con trai lớn và Lasima cùng đẩy cô ta ra.
rồi kéo Soja ra ngoài sân, bảo Soja đừng xen vào chuyện của họ, không có chăn thì đêm nay nghỉ ngơi. Sao được, con trai lớn lại đi tìm ông bố chồng đòi chăn. Ông bố chồng nói, ông không còn chăn, nếu đưa cho anh rồi thì tối ông dùng gì? Ông bảo con trai lớn tự đi hỏi Soja. Con trai lớn nói với Soja, ông bố chồng bảo cô đưa chăn cho bọn tôi. Soja nói, con trai lớn đang nói dối, cô ta nhất quyết không đưa chăn. Con trai lớn định vào phòng lấy chăn thì Soja lại ngăn lại. Soja không chống lại nổi hai người, đành kêu ông bố chồng ra giúp. Ông bố chồng nghe Soja gọi, liền từ phòng khách đi ra. Ông cầm chiếc dép lao tới để ngăn con trai lớn và Lashima. Ông bố chồng như vậy đúng là hiếm thấy, cách hành xử cũng rất khó hiểu. Chuyện bé vậy mà làm quá lên, chỉ vì một cái chăn thôi, đưa cho con trai lớn là xong, cần gì ồn ào đến thế. Nhiều chuyện trong nhà vốn không đáng xảy ra, tất cả chỉ vì ông bố chồng cứ banh Soja. Ông bố chồng kéo Soja ra khỏi kho, nhưng Soja vẫn không chịu yên, lại tiếp tục gây chuyện với Lashima. Con trai lớn chắc chắn không bỏ qua, còn ông bố chồng cũng không chịu nhường anh. Để tránh Soja bị ép thêm nữa, ông bố chồng bảo cô ta vào phòng khách. Soja còn giận ông không được đưa chăn cho họ. Soja đúng là quá đáng thật, dựa vào ông bố chồng chống lưng, rồi bắt đầu muốn làm gì thì làm. Còn ông bố chồng cũng vậy, Soja đã quá trớn như thế rồi mà ông vẫn chiều theo. Chẳng hiểu Soja nói gì mà ông tin đến vậy, cứ một mực bảo vệ cô ta. Nhiếp ảnh ra tới thăm vợ cả và mang theo một tin vui. Bạn anh ấy trồng rất nhiều khoai tây, vừa được máy móc thu hoạch xong, nhưng ngoài ruộng vẫn còn khoai nhỏ, để lại thì cũng phí, nên rủ vợ cả đi đào ít về ăn. Hôm nay Abu lại được nghỉ, anh cũng muốn đi cùng. Vợ cả bảo anh ở nhà trông con, cô tự đi cũng được, nhưng Abu lại có ý khác. Anh muốn nhân dịp đi đào khoai, dẫn các con ra ngoài chơi một chút, vì anh ít khi được ở bên con. Vợ cả đồng ý luôn. Abu thu dọn dụng cụ và bao để đào khoai. Vợ cả đun nước nóng trong bình, để trưa ăn tạm ngoài trời luôn. Vậy cũng đào được nhiều khoai hơn. Chẳng mấy chốc họ chuẩn bị xong hết, đồ mang theo khá nhiều. May mà nhiếp ảnh gia có xe, họ để hết đồ vào cốp sau. Abu theo chỉ dẫn của nhiếp ảnh gia, lái xe tới đúng địa điểm. Lúc này ngoài ruộng chưa có ai, họ cầm dụng cụ bắt đầu tìm khoai. Vận may cũng khá tốt, đào vài lần đã gặp khoai tây. Dù khoai nhỏ thôi, nhưng đem luộc ăn vẫn ổn, cũng coi như tiết kiệm chi tiêu. Đúng là phải cảm ơn nhiếp ảnh gia đã báo cho họ tin tốt này. Họ tiếp tục đào thêm một lúc nữa. Bọn trẻ đi theo cũng thấm mệt, mà lúc này vẫn chưa có ai khác đào. Abu đề nghị tìm chỗ cho các con nghỉ trước, rồi quay lại đào tiếp. Vợ cả đồng ý. Họ đến dưới một gốc cây lớn gần đó. Abu nhặt ít củi rồi nhóm lửa. Anh lấy khoai vừa đào được, bỏ vào nướng chín, rồi coi như bữa trưa hôm nay. Vợ cả lấy tấm chăn mang theo từ trong xe ra. Con gái cả giúp cô trải chăn ra. Vợ cả bảo con ngồi nghỉ cùng em, ngồi tạm trên chăn cho ấm. Còn cô với Abu quay lại đào khoai. Nhưng con gái cả không muốn nghỉ, cô bé cũng muốn đi đào khoai. Vợ cả đồng ý luôn, để cô em út ở lại đây một mình. Rồi họ quay lại ruộng tiếp tục đào. Ngoài ruộng dần dần có thêm người tới, họ cũng đến đào khoai tây. Xem ra, không chỉ họ mới biết tin này, vợ cả và Abu phải tranh thủ thôi, muốn đào được nhiều hơn. Hai người tách ra mỗi người một chỗ. Đến lúc rời đi, họ đào được đầy một bao lớn, cũng đủ ăn trong một thời gian. Abu đổ khoai ra để nhặt lựa, trong đó cũng có vài củ to, nhưng củ to không nhiều. Abu nhặt củ to bỏ riêng vào rổ, còn lại toàn củ nhỏ. Hôm nay coi như có thu hoạch rồi, đào được cả một rổ đầy. Abu dọn khoai xong thì đem cất vào kho. Vợ cả cũng đang dọn bếp ga. Hôm nay vẫn còn sớm, cô định dọn dẹp nhà cửa kỹ một lần. Cô đem hết chai lọ trong bếp ra ngoài. Lúc này Abu lại sang phụ giúp. Anh nói với vợ cả, nhân lúc anh đang ở nhà, muốn cùng cô dọn sạch nhà bếp luôn, cho gọn gàng hẳn. Đúng lúc hai người nghĩ giống nhau, vợ cả đem những thứ còn dùng được lên bếp, đợi lát nữa rửa sạch. Abu mang đồ bỏ đi ra ngoài vứt. Sau đó, hai người bắt tay lau rửa bếp ga. Lúc này, Abu hỏi nhiếp ảnh ra tình hình con trai lớn ra sao, có còn ở ngoài lang thang không? Nhiếp ảnh ra nói, hôm qua con trai lớn đã đưa Lashima về rồi. Lần này họ không định đi nữa, mà muốn đối đầu Soja đến cùng. Nhưng ông bố chồng vẫn banh Soja, nên cuộc sống của họ rất khó khăn. Abu nói, trước đây họ ở đó cũng y như vậy. Chẳng hiểu sao ông bố chồng lại mù quáng thế, cứ nhất mực banh Soja. Sớm muộn gì ông cũng hối hận thôi, vì Soja không thật lòng chăm lo cho ông đâu. Abu nói đúng quá. Nhiếp ảnh ra kể thêm chuyện con trai lớn ở kho và việc ông bố chồng bắt anh phải lo toàn bộ chi tiêu trong nhà.
cho Abu nghe. Abu bực quá, nói ông bố chồng thật quá đáng. Một nhà 4 người sao có thể ở trong kho, chắc chắn là ý của Soja. Cô ta lại bắt nạt con trai lớn, giống như từng bắt nạt vợ cả vậy. Vợ cả cũng nói, nếu con trai lớn phải gánh chi tiêu trong nhà, thà ra ngoài thuê nhà còn hơn, vì chi phí trong nhà quá nặng. Nhiếp ảnh gia nói, anh cũng nghĩ vậy, nhưng con trai lớn có kế hoạch riêng, anh ấy đang xin hỗ trợ để tự xây nhà mới. Vợ cả nói, anh ấy nên làm vậy, có nhà rồi thì mau rời khỏi kho, đừng để họ tiếp tục bắt nạt nữa. Vợ cả nhờ nhiếp ảnh gia xem có thể nói cho con trai lớn và Lasima biết chỗ đào khoai. Ngoài ruộng vẫn còn khoai, 2 ngày tới chắc vẫn chưa đào hết, bảo họ cũng tới đào một ít, đỡ phải mua thêm đồ ăn. Nhiếp ảnh gia đáp, con trai lớn và Lasima đáng thương như vậy, anh cũng muốn giúp họ, anh sẽ qua xem họ thế nào ngay. Nhiếp ảnh gia kể chuyện đào khoai tây cho con trai lớn. Con trai lớn nghe xong rất muốn đi. Anh dặn Lasima ở nhà trông các con cẩn thận, rồi anh vào phòng khách lấy điện thoại, sau đó đi thẳng tới phòng khách. Ông bố chồng thấy con trai lớn bước vào, liền hỏi anh vào làm gì. Con trai lớn nói với ông chuyện mình đi đào khoai tây, rồi bảo anh chỉ vào lấy điện thoại thôi, vì điện thoại đang sạc trong phòng. Ông bố chồng đồng ý, nhưng lại bị Soja cản lại. Soja nói, cô không thích ăn khoai tây, không cho con trai lớn đi đào, bắt anh kiếm thứ khác mang về. Con trai lớn nói, có khoai ăn là tốt lắm rồi. Soja còn lắm chuyện quá, nếu cô không thích thì khỏi ăn, giờ anh phải cầm đồ đi ngay, trễ là hết phần. Soja nói, nếu con trai lớn vẫn muốn đi đào thì cô không cản, nhưng khi anh về phải mang thêm ít cà chua cho cô. Con trai lớn bảo cô né ra, anh không có thời gian. Nói xong liền vào phòng lấy điện thoại, đi ngang qua ông bố chồng. Ông gọi anh lại, bảo ngày mai mới được đi đào khoai, hôm nay phải cắt tỉa cây nho trong sân trước, nếu không chịu cắt thì cấm đi đào khoai. Con trai lớn không cãi lại được, đành đồng ý cắt tỉa cây nho trước. Con trai lớn đi ra ngoài, Soja lại nói với ông bố chồng, tuyệt đối không được để con trai lớn đi đào khoai, không thì họ sẽ có khoai ăn mãi không hết. Ông bố chồng nói, hôm nay con trai lớn không có thời gian, ngày mai chắc cũng chẳng còn gì nữa, anh đi đào cũng không được. Ông bố chồng đúng là quá đáng, bắt tay Soja gây khó cho con trai lớn. Soja pha trà xong, bưng cho ông bố chồng uống. Ông bố chồng còn bảo Soja ra ngoài canh con trai lớn, sợ anh lười biếng hoặc lén bỏ đi đào khoai tây. Con trai lớn ra sân là bắt đầu cắt tỉa cây nho. Lasima hỏi, không phải đi đào khoai sao, sao lại không đi nữa? Con trai lớn nói, ông bố chồng không cho đi, phải cắt cây nho xong rồi mới được đi. Anh còn nhờ Lasima phụ gom cành vừa cắt, mang ra ngoài vứt, làm vậy sẽ nhanh hơn, không thì phải chờ tới ngày mai mới được đi đào. Lasima bảo, anh đừng nghe ông bố chồng, đi đào khoai vẫn quan trọng hơn, qua ngày mai là hết rồi, không được thì cô sẽ tự đi đào. Con trai lớn không cho Lasima đi. Anh nói, chỉ cần cô phụ gom cành thì họ sẽ cắt xong rất nhanh, vẫn kịp thời gian đi đào khoai. Lúc này Soja từ phòng khách đi ra, cô ta nói với con trai lớn, cô ta ra đây để giám sát, bảo anh khỏi mơ chuyện đi đào khoai. Soja lấy lời ông bố chồng làm cớ, đứng đó canh con trai lớn cắt cây nho, cứ lải nhải không cho đi đào khoai, nói cô ta không thích ăn khoai, rồi còn tát con trai lớn một cái. Con trai lớn nói, dù hôm nay không kịp đi đào, thì sau này anh vẫn sẽ mua khoai mỗi ngày. Soja không thích ăn thì tự chịu đói. Lasima cũng hiểu ra rồi, vì sao ông bố chồng không cho đi đào khoai, thì ra toàn là Soja bày trò, cố tình bắt cắt cây nho để câu giờ, để họ khỏi đào được khoai tây. Soja cũng thừa nhận luôn, cô ta nói, vì cô ta không thích ăn khoai, nên mới bảo ông bố chồng làm vậy. Con trai lớn nghe xong bực lắm, anh nói với Soja, bảo cô ta nhặt cành trên đất mang ra ngoài vứt, không thì anh sẽ cho cô biết tay. Soja nói, cô ta không thèm giúp, nếu cô giúp thì con trai lớn sẽ có thời gian đi đào khoai. Con trai lớn liền kéo Soja ra một bên. Soja lại la lên nói, anh bắt nạt cô ta. Ông bố chồng nghe tiếng liền đi ra. Ông hỏi con trai lớn, sao lại làm khó Soja? Ông không phải đã bảo cắt cây nho rồi sao? Con trai lớn nói, vì muốn làm nhanh cho kịp nên mới muốn Soja phụ giúp, nhưng Soja không chịu. Ông bố chồng chỉ vào Lasima, bảo cô phụ con trai lớn làm. Soja được ông bố chồng banh, lại bắt đầu lên giọng, còn định gây sự với Lasima. Con trai lớn và Lasima cùng ngăn lại, ông bố chồng lại vội cản họ. Ông bố chồng chỉ biết banh Soja thôi. Ông chỉ lên giàn nho nói với con trai lớn, bắt phải tỉa hết lá trên cây nho. Soja cũng đứng cạnh thúc giục, nói lá nhiều quá rồi, muốn tỉa hết đống lá đó chắc phải mất cả ngày, mà giờ đã là mùa đông rồi, không tỉa thì lá cũng sớm rụng thôi. Ông bố chồng rõ ràng cố tình gây khó, giờ Soja nói câu nào ông bố chồng cũng nghe răm rắp. Không biết mọi người có nhớ không,
Năm ngoái vào tầm này, ông bố chồng cắt tỉa cây nho thì bị Soja làm ngã khỏi thang, khiến ông bị thương nặng. Lúc đó vợ cả là người chăm ông suốt, mà giờ ông quên sạch, còn tôi thì nhớ rõ lắm. Bây giờ ông bố chồng vì banh Soja lại làm khó con trai lớn và Lashima, cứ thúc họ mau cắt cây nho, không xong thì cấm đi đâu hết. Con trai lớn nói, anh đã cắt tỉa xong rồi, không cắt thêm nữa, còn đống cành dưới đất thì để Soja dọn. Ông bố chồng chỉ biết sai Lashima làm, ông bắt cô lấy cái chậu, nhặt hết cành dưới đất đem vứt đi. Soja đứng cạnh phụ họa, nói nếu Lashima không dọn sạch thì ông bố chồng sẽ xử cô. Lashima bực quá ném cái chậu xuống đất, Soja lại cố gây chuyện với cô. Ông bố chồng cũng can thiệp, còn trách Lashima không nghe lời, bảo làm chút việc mà cũng khó vậy sao. Ông bố chồng đúng là thiên vị quá, với kiểu đối xử như vậy thì Lashima còn chăm ông kiểu gì được. Lashima nên học như Soja, làm ông bố chồng nhớ đời một lần, để ông nhớ mãi, xem ông còn dám bắt nạt cô nữa không. Ông bố chồng chỉ vào Lashima và con trai lớn nói, nếu hai người không dọn dẹp sân thì đừng hòng ở lại trong nhà, cả kho cũng không cho họ ở nữa. Con trai lớn nói, đây là nhà của anh, nếu ông bố chồng không cho họ ở thì anh sẽ tới căn nhà trước kia, đuổi Maria đang ở đó đi, đòi lại căn nhà thuộc về họ, để ông tự liệu mà tính. Ông bố chồng nói, ông đã ký giấy tờ với Maria rồi, con trai lớn không thể đuổi cô ấy. Con trai lớn nói giấy tờ là ông ký, chẳng liên quan gì đến anh. Lashima cũng nói, muốn lấy lại nhà của mình. Ông bố chồng bảo cô, im đi, rác trong sân không cần họ dọn nữa, ông sẽ bắt Soja dọn. Con trai lớn đồng ý, nhưng Soja lại không chịu. Cô ta đuổi theo gây sự với con trai lớn, nói đây là mưu của con trai lớn, bắt ông bố chồng ép cô ta dọn sân. Lashima nói lại, việc cắt tỉa cây nho cũng là do cô bày ra, thì cô phải tự dọn đi. Ông bố chồng tới bảo Soja, mau dọn nhanh lên, sắp tối rồi. Soja nói, dù sao con trai lớn cũng không kịp đi đào khoai nữa, thì bắt họ phụ dọn cùng luôn. Ông bố chồng cũng đồng ý, nhưng con trai lớn và Lashima không định giúp, quay người đi về phía kho. Ông bố chồng lại gọi họ lại, Lashima nói, họ đã cắt tỉa cây nho rồi, sẽ không giúp thêm nữa. Ông bố chồng vẫn còn khuyên nhủ. Soja bước tới bảo họ về kho, nói không giúp cô ta dọn sân thì ngày mai lại bắt cắt cây nho tiếp. Con trai lớn nói, nếu còn bắt cắt cây nho nữa, anh sẽ chặt luôn cây nho. Đúng là hả dạ thật, con trai lớn đã nắm được điểm yếu của ông bố chồng. Điểm yếu đó chính là Maria. Soja bị ông bố chồng ép phải dọn sân, con trai lớn và Lashima đứng cạnh giám sát. Ông bố chồng còn thúc Soja làm nhanh, trời sắp tối rồi, phải dọn sạch sân trước khi trời tối hẳn. Soja cũng cuống lên, cô ta xin Lashima phụ một tay. Lashima không giúp, còn đứng đó nhắc cô ta dọn cho sạch. Con trai lớn nói với Soja, nếu cô ta còn đối đầu với anh thì anh sẽ khiến ông bố chồng phạt cô ta như hôm nay. Ông bố chồng lại đi tới, ông bảo con trai lớn mau vào kho, đừng đứng đây xem Soja nữa. Con trai lớn nói, anh không hề chế giễu ai, đây chỉ là hình phạt dành cho Soja thôi. Ông bố chồng bảo anh im miệng, rồi đuổi cả anh và Lashima vào kho, cấm họ ra ngoài nữa. Con trai lớn và Lashima ngồi trong kho, bàn chuyện sáng mai đi đào khoai. Soja bận mang lá nho ra xa vứt. Đúng lúc dê nhà hàng xóm đi ngang qua, Soja ném lá nho xuống đất, cho bầy dê ăn luôn. Cô ta cũng lười mang đi xa. Dọn sân xong, Soja lại đi gây chuyện với Lashima, nói ngày mai sẽ xử Lashima, bảo Lashima coi chừng. Con trai lớn nghe được, liền báo cho ông bố chồng. Ông bố chồng lại tới nhắc con trai lớn, cấm họ làm khó Soja, cũng không cho họ ra khỏi kho, bắt Lashima về kho ngay. Rất nhanh trời đã tối, Lashima nấu một món đen xì, múc ra đưa con trai lớn ăn. Con trai lớn nói, món này khó ăn quá, mai sáng anh nhất định đi đào khoai, đào thật nhiều mang về. Lashima nói, mai cô sẽ đi cùng anh, rồi ra ngoài rửa bát. Một lúc sau điện thoại con trai lớn reo, anh nhìn màn hình thì mừng lắm. Anh nói với Lashima là trạm cứu trợ gọi tới, rồi bắt máy. Nói chuyện một lúc, anh cúp máy. Con trai lớn bảo Lashima, khoản hỗ trợ họ xin đã được duyệt rồi, mai anh sẽ tranh thủ ghé qua nhận. Có tấm sách đó, họ sẽ có thể xây nhà. Có nhà rồi thì họ rời khỏi đây, không phải chịu Soja gây khó nữa. Lashima nghe vậy cũng vui lắm. Cuối cùng họ cũng sắp tới ngày khá hơn. Sáng sớm con trai lớn đi tìm bà mẹ chồng, nói rằng hôm qua nhiếp ảnh gia rủ đi đào khoai, hôm nay anh định đi cùng Lashima, nhưng các con còn đang ngủ, anh sợ Lashima đi rồi, con nhỏ không kịp ăn sáng, nên muốn bà mẹ chồng đi cùng, đi vậy cũng đào được nhiều hơn. Bà mẹ chồng đồng ý. Bà hỏi sao hôm qua anh không đi đào, hôm nay liệu còn khoai không?
Con trai lớn nói, hôm qua anh cũng muốn đi, nhưng bà mẹ chồng không có ở nhà. Ông bố chồng lại bắt cắt cây nho, nên anh không đi được. Hôm nay họ đi thử vận may. Nói xong thì cùng bà mẹ chồng ra bậc thang, lấy dụng cụ đào khoai ở đó. Bà mẹ chồng vào kho lấy bao, rồi hai người xuất phát. Nhiếp ảnh gia dẫn họ tới nơi, vì đã có người đào cả ngày rồi, không biết còn khoai không. Con trai lớn chỉ ôm tâm lý đào thử, không ngờ thật sự đào được. Xem ra chuyến này không uổng công. Con trai lớn cảm ơn nhiếp ảnh gia đã dẫn tới đây, nhưng anh lo Lasima ở nhà một mình, nên nhờ nhiếp ảnh gia quay về trước, để tránh Soja gây khó cho Lasima. Nhiếp ảnh gia đồng ý. Khi anh tới kho, Lasima đang chiên trứng cho các con. Hai đứa nhỏ nằm dưới đất, nhưng đã thức dậy rồi. Rất nhanh trứng đã chín. Lasima mang bánh nan ra, gọi các con ăn sáng. Ba mẹ con chỉ có đúng 2 quả trứng. Lasima tiếc nên không ăn. Đợi con ăn xong, cô lấy mấy củ khoai ra, đặt lên bếp nướng, để tự ăn tạm. Nhìn bữa ăn cũng đủ thấy Lasima đang cố gắng tiết kiệm mà sống. Bọn trẻ ăn no, rồi cứ đòi vào phòng khách chơi. Lasima bảo Lê Minho đi trước, cô dọn xong rồi sẽ đưa em vào sau. Dọn xong việc, Lasima bế con gái út vào phòng khách, nhưng vừa bước vào thì đã bị Soja đuổi ra ngoài. Soja không cho cô vào phòng khách, còn nói cấm cô để giày con gái út trước cửa phòng khách. Soja đúng là quá ngang ngược, NGI nào cũng kiếm chuyện. Lasima bực nhưng vẫn nhịn. Soja lại nói, sau này không có cô ta cho phép thì cấm Lasima vào phòng khách, bắt cô ngoan ngoãn ở yên trong kho. Soja ngửi thấy mùi trứng chiên, liền trách Lasima lén ăn trứng. Rồi cô ta xông vào kho, thấy khoai tây trên bếp, liền hỏi Lasima. Rõ ràng cô ta ngửi thấy mùi trứng, sao giờ lại thành khoai? Lasima nói, nhà hết trứng rồi, cô vẫn chỉ ăn khoai nướng thôi. Soja muốn ăn thì tự nướng đi. Soja nói, nhìn thấy khoai là no rồi, cô ta nhất quyết không ăn khoai tây. Soja chạy đi mách ông bố chồng. Cô ta nói, Lasima lén ăn trứng sau lưng mọi người, lại còn không gọi ông bố chồng ăn cùng. Ông bố chồng nói, trong nhà hết trứng rồi, có khi Soja nhìn nhầm. Soja nói, ở đây không có, chẳng lẽ Lasima không biết giấu trứng trong kho sao? Cô ta đòi đuổi Lasima đi, rồi vào kho lục tìm trứng cho ông bố chồng. Ông bố chồng bảo Soja đừng vội, ông sẽ qua hỏi Lasima. Ông bố chồng đến kho tìm Lasima, nói ông vẫn chưa ăn sáng, bảo Lasima nấu cho ông. Lasima nói, cô đang nướng khoai tây, có thể đưa ông 2 củ. Ông bố chồng nói, ông không ăn khoai nướng, ông muốn ăn trứng chiên. Lasima nói, nhà không còn trứng, chỉ còn mấy củ khoai thôi, nếu ông muốn ăn trứng chiên thì bảo Soja làm cho. Ông bố chồng nói, Soja đã nhìn thấy rồi, các cô lén ăn trứng chiên sau lưng mọi người, bảo Lasima mau giao trứng ra, nếu không, để ông tự tìm thấy thì ông lấy hết luôn. Lasima vẫn nói, mình không có trứng, chỉ có khoai thôi. Ông thiên vị Soja như vậy, mà Soja còn là bảo mẫu của ông, thì ông nên đi đòi cô ta mới đúng, dù sao cô cũng không làm bảo mẫu cho ông đâu. Ông bố chồng lại hỏi Lasima lần nữa, cô chắc là không có trứng chứ? Lasima bảo ông nhìn xem cô, từ nãy giờ chỉ ăn khoai thôi, nếu có trứng sao cô không ăn luôn? Cô bảo ông đừng nghe Soja nói linh tinh, mau đi bảo Soja nấu ăn cho ông đi. Ông bố chồng nói, Soja không lừa ông đâu, chắc chắn cô ta đã thấy trứng ở đây. Ông già rồi cần bồi bổ, bảo Lasima làm cho ông một phần, ăn xong ông đi luôn. Lasima nói với ông bố chồng, nếu ông không tin lời cô thì cứ vào kho tìm đi, tìm được thì đều thuộc về ông hết. Ông bố chồng thấy cô nói vậy, cũng không vào tìm nữa. Ông nói với Lasima, đợi con trai lớn về thì bảo anh đi tìm Soja. Ông không thể ăn khoai mỗi ngày được, ông cũng cần bồi bổ. Nói xong ông bố chồng bỏ đi. Soja thấy ông bố chồng không tìm ra trứng, lại chạy vào kho làm loạn. Cô ta đá đổ khoai trên bếp, không cho Lasima ăn, còn gào lên đòi kiểm tra kho, xem có trứng giấu trong đó không. Lasima kéo Soja ra ngoài, Soja lại la hét gọi ông bố chồng tới tìm trứng. Cô ta khẳng định Lasima giấu trứng đi, cố tình không cho họ ăn, rồi bắt đầu bê đồ trong kho ra ngoài. Ông bố chồng tới, bảo Soja mau lấy hết đồ ra. Lasima cũng bị đuổi ra ngoài. Cô nói với ông bố chồng, trong kho không còn trứng đâu, trước đó đúng là có 2 quả, nhưng đã chiên cho bọn trẻ ăn rồi, bảo họ đừng tìm nữa. Ông bố chồng nói với Lasima, cô nói không có là không có à, lúc nãy còn không chịu nhận, giờ lại nhận rồi. Ông bắt Soja tiếp tục bê đồ, phải lôi hết ra ngoài, để Soja tìm cho kỹ. Đồ đạc bị Soja quăng đầy xuống đất, nhưng vẫn không tìm thấy trứng. Soja lại lục chỗ bị tấm vải che lại,
Ông bố chồng cũng vào theo, nhưng vẫn không có. Ông bố chồng nói với Soja, không tìm thấy thì chắc là hết thật rồi. Bảo Soja trả đồ lại cho Lashima để cất vào kho. Ông đi nghỉ đây. Ông bố chồng đi rồi. Soja lại chạy vào kho tìm Lashima. Cô ta nói với Lashima, đồ đạc đã bị lôi hết ra ngoài rồi, thì cô cũng đừng ở kho nữa. Rồi kéo Lashima ra ngoài, đuổi cô ra khỏi kho và khóa cửa lại luôn. Lashima đành đi ra. Soja vẫn tiếp tục lục trong kho, không tìm thấy trứng, nhưng lại tìm thấy bột mì. Cô ta đem bột mì làm bánh mì, định mang về bếp của mình. Lashima thấy Soja đang nhét bánh mì vào túi, liền chạy tới ngăn lại. Đúng lúc con trai lớn đào khoai về, anh nói, mình đào được rất nhiều khoai. Soja nói, cô ta có cả đống bánh mì rồi, không ai thèm ăn khoai của anh. Khoai thì để nhà anh tự ăn đi. Con trai lớn hỏi Lashima có chuyện gì. Lashima nói, Soja lấy hết bột mì trong nhà làm bánh mì rồi, còn định mang đi hết. Ba mẹ chồng trách Soja quá đáng. Soja nói, bánh mì này là mang về bếp ăn chung, cũng có phần của ba mẹ chồng. Bảo ba mẹ chồng đừng nói nữa. Rồi cô ta cầm khoai con trai lớn vừa đào về, nói cô ta không ăn khoai, còn ném khoai xuống đất. Soja lấy bột mì của con trai lớn làm bánh mì, còn ném khoai anh đào về xuống đất, nói không ai ăn khoai cả. Ba mẹ chồng cũng tức lắm. Khoai con trai lớn và bà vất và đào về, bị Soja làm hỏng hết. Con trai lớn tức muốn ném khoai vào cô ta, nhưng anh lại không nỡ. Không phải anh thương Soja, mà sợ phí khoai thôi. Soja vẫn đứng đó khiêu khích Lashima, bảo từ nay họ cứ ăn khoai cả đời đi, vì bột mì đã hết rồi, đều bị cô ta làm thành bánh mì. Con trai lớn nói với Soja, cảm ơn cô ta đã làm giúp bánh mì, nhưng số bánh này cô ta không mang đi được. Soja nói, bánh mì là cô ta làm, thì phải là của cô ta. Rồi cô ta định ôm bánh ra khỏi kho. Con trai lớn nói, bánh mì cô ta không lấy được đâu, anh có thể cho cô ta vài củ khoai. Soja gào lên nói, cô ta không ăn khoai, con trai lớn mới hợp ăn khoai cả đời. Con trai lớn nghe cô ta nói vậy, liền lấy tờ sách đưa cho Soja xem. Anh cho cô ta xem tờ sách, nói tiền cứu trợ đã về rồi, anh có thể xây nhà được rồi, đợi có nhà xong anh sẽ dọn đi. Đến lúc đó Soja muốn ăn khoai cũng khó. Soja lao tới giành tờ sách. Cô ta nói, tờ sách là của mình. Con trai lớn tất nhiên không đưa. Anh và Lashima cùng giữ chặt cô ta lại, nói rõ tờ sách là anh tự xin được, không liên quan gì đến Soja. Nếu Soja muốn khoai thì lấy vài củ cũng được. Soja nói, cô ta không cần khoai, rồi quay sang gọi ông bố chồng ra giúp, bảo ông ra giành bánh mì cho cô ta. Soja bưng bánh mì định đi luôn. Lashima cứ đứng chặn lại. Ông bố chồng bước ra. Ông hỏi sao Lashima không cho Soja mang bánh mì. Ông còn nói bánh này Soja làm mà. Lashima nói, bánh mì là làm từ bột trong kho của nhà cô, không thể để Soja ông đi hết. Với lại, Soja còn ném hết khoai con trai lớn đào về xuống đất. Ông bố chồng lại trách con trai lớn, nói anh không ra ngoài làm việc, chỉ biết đi đào khoai, đào nhiều vậy là định bắt ông ăn hết à. Soja chen vào nói, ba mẹ chồng cũng ăn trứng rồi, còn họ thì bị bắt ăn khoai. Con trai lớn nói, họ không ăn trứng, trứng là để cho bọn trẻ ăn, vì bọn trẻ đang lớn. Ông bố chồng bảo Lashima thôi đừng cãi nữa, nói giờ Lashima khỏe lại rồi, thì nên cùng con trai lớn đi làm kiếm tiền, để sau này khỏi phải ăn khoai mãi. Con trai lớn cầm tờ sách nói với ông bố chồng, giờ anh không đi làm nữa, anh sẽ xây nhà. Anh đưa tờ sách cho ông bố chồng xem, nói anh đủ điều kiện xây nhà rồi, xây xong anh sẽ rời khỏi đây, để Xô ra khỏi làm phiền nữa. Ông bố chồng nghe có sách thì mừng lắm. Ông nói phải cải thiện bữa ăn trong nhà, không thể ăn khoai hoài được. Nhưng con trai lớn nói, tiền này chỉ đủ xây nhà, mà xây xong còn có người tới kiểm tra, không thể đem ra tiêu linh tinh. Anh còn nói với Soja, xem cô ta còn hống hách được bao lâu. Soja quay sang bảo ông bố chồng, lấy sách của con trai lớn, mang đi sửa sang nhà cửa. Lashima nói thẳng với Soja, tờ sách là do nhà cô xin được, không liên quan ai khác cả, bảo Soja đừng có nhắm vào nó. Ông bố chồng lại than thở chuyện quan trọng nhất là ăn ngon hơn. Ông nói lâu rồi ông chưa được ăn thịt, nhất định phải tính lại chuyện này. Con trai lớn vẫn còn tức vụ Soja ném khoai, nên tiếp tục nói qua nói lại với cô ta. Ông bố chồng nói, nhưng anh làm như không nghe. Ông bảo mọi người đừng ồn nữa, giờ có sách là chuyện tốt, nên bàn xem dùng thế nào. Nhìn là biết, ông bố chồng muốn nhúng tay vào tờ sách. Soja cũng nghĩ vậy. Cô ta lại chạy tới tìm con trai lớn, bảo anh giao sách cho cô ta giữ. Con trai lớn đúng là khoe quá sớm, vừa có sách là lộ hết. Thế là ông bố chồng và Soja đều nhắm tới. Trong nhà lại chuẩn bị rối lên. Ông bố chồng bảo Soja về phòng khách trước. Ông muốn nói chuyện riêng với con trai lớn. Ông bảo con trai lớn đừng vì chuyện khoai mà cãi nhau với Soja nữa. Nhưng con trai lớn nói,
Anh với bà mẹ chồng vất vả đào khoai cho cả nhà, vậy mà Soja ném hết đi, anh không nuốt nổi, nên mới tức. Ông bố chồng lại nói khoai ném thì thôi, ông cũng ăn khoai chán rồi, giờ có sách rồi, thì mau rút tiền ra cải thiện bữa ăn. Ông còn nói, ông về phòng khách đợi ăn thịt, nhưng con trai lớn đáp thẳng là anh không đổi bữa đâu. Ba mẹ chồng cũng nói, cứ ăn hết số khoai đào về trước đã. Soja đứng ở cửa phòng khách, cũng gào lên đòi ăn thịt. Lashima bực quá ném khoai về phía cô ta, bảo cô ta tự làm tự ăn. Con trai lớn lại nói với ông bố chồng rằng Soja lấy bột trong kho làm bánh mì, còn mang bánh đi hết, trong kho thì bừa bộn lung tung. Anh kéo ông bố chồng qua xem, còn muốn ông bắt Soja trả bánh lại, nhưng ông bố chồng nói con trai lớn có sách rồi, chút bánh mì mà cũng để ý làm gì, còn kho bừa bộn thì tự con trai lớn và Lashima dọn lấy, không cần chấp nhặt với Soja, giờ kho đã cho họ ở rồi, thì đừng làm lớn chuyện nữa. Lashima nói, ở kho đã chịu thiệt nhiều rồi. Ông bố chồng rõ ràng thiên vị. Ông bố chồng lại nói, nếu không phải ông mềm lòng, thì họ còn chẳng có kho để ở, đã phải ra ngoài lang thang rồi. Con trai lớn nói với ông bố chồng, nếu không đòi lại bánh mì từ Soja, thì sau này đừng mong anh mua đồ cho nhà nữa. Ông bố chồng lại nói, anh không mua càng tốt, vì ông cũng không muốn anh chăm ông nữa. Ông muốn bắt Lashima chăm ông như bảo mẫu, để Lashima làm người chăm sóc ông. Sau này họ ăn gì thì ông cũng ăn nấy. Thấy con trai lớn có sách, ông bố chồng cũng bám luôn. Con trai lớn nói, Lashima không chăm ông bố chồng đâu, người chăm ông là Soja. Chuyện này đã nói từ trước rồi, nếu ông thấy Soja không được, thì tự đi tìm người khác mà chăm. Ông bố chồng nói, ông chỉ muốn ăn ngon chút thôi, trước đây chưa có sách thì thôi, giờ có rồi, thì phải mua đồ ngon về bồi bổ trước. Ông than mấy ngày rồi chưa được ăn thịt. Con trai lớn nói, tờ sách là để xây nhà, không phải để mua thịt. Soja lại chạy tới, cô ta nói, tờ sách đó cô ta cũng có phần, vì cô ta là vợ của con trai lớn, nên anh phải chia cho cô ta một nửa. Nhưng Lashima và con trai lớn đều không đồng ý. Mọi người lại cãi qua cãi lại. Đúng là vậy, khoe sách ra sớm làm gì, lẽ ra nên im lặng đi tìm đất xây nhà trước, sơ y xong rồi tính tiếp. Giờ thì ai cũng biết anh có sách. Ông bố chồng với Soja cũng nhắm tới. Trong nhà lại chuẩn bị náo nhiệt nữa rồi, xem còn xây nhà kiểu gì đây.